Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Tokyo VN Meta Team. Và quay trở lại với những sản phẩm đến từ Ultraman Ruby thì Kyo sẽ bắt đầu giới thiệu đến các bạn là clip về những sản phẩm vật phẩm sưu tầm của Ultra Series năm nay. Và trong clip đầu tiên này đó chính là DX Ruby Restone Set 01, Shokugan và Gasabon 01. Khác biệt với những kỳ trước đây, ở đợt này nhóm sẽ giới thiệu Ruby Restone theo từng đợt để các bạn tiện theo dõi cũng như là tìm hiểu sâu hơn về vật phẩm sưu tầm của năm nay. Đầu tiên mời các bạn đến với DX Ruby Restone Set 01. Và với cách đóng gói khá giống với Atom 5 rồi, các Restone DX của chúng ta được sắp xếp gọn trong một vỉ nhựa. Và với cách đóng gói như thế này, người chơi có thể nhìn rõ sản phẩm bên trong và dễ dàng đưa ra quyết định có nên mua hay là không. Và như các bạn có thể thấy thì ở đây trong set này chúng ta sẽ có 4 viên Restone, đó chính là Ultraman Z, Ultra 7, Black King và Gurichiobon. Ngoài ra trên bìa giấy cũng có hình ảnh minh họa của nhân vật rất là to. Bố cục màu sắc cũng phân mảng theo chiều xéo. Ở set 1 này chúng ta sẽ có màu xanh lá và đỏ. Mặt sau cũng chỉ đơn giản là một số thông tin và hướng dẫn cách chơi mà thôi. Như các bạn có thể thấy là những viên Restone sẽ cho ra âm thanh và màu sắc như thế nào. Ngoại trừ phần logo của Bandai nằm ở phía dưới thì toàn bộ các logo của series Subaraya cũng như là Ruby Restone series và tên của sản phẩm đều đặt ở phần trên cùng. Kèm theo đó là hình ảnh của Ruby Gyro bên dưới. Điểm thú vị của sản phẩm DX lần này đó chính là những viên Restone sử dụng chính button của bản thân để cố định mình trên bìa giấy như các bạn có thể thấy ở đây. Ultraman Z Restone với chữ Tô nghĩa là đấu trong chiến đấu và giác đấu, nổi bật với background phía sau đặc trưng cho khung cảnh lúc Ultraman Z tung tuyệt kỹ Breaking Burst. Ultra 7 với chữ dai 3 tức là chữ nhận trong sắc bén, phía sau với những mạch sáng minh họa cho đường bay của chiếc Ice Slugger. Ngoài ra khi sử dụng Restone này cùng với Ruby Slugger sẽ cho ra hai chiêu thức Double Emerium X của Rosso và chiêu White Shot Slugger ứng với Blue. Tiếp đến là Black King Restone xuất hiện ở tập 2 của series Ultraman Ruby với mẫu tự là Chikara tức là lực trong sức mạnh. Đây cũng chính là kaiju quen thuộc với fan của dòng phim Ultra Series, được xuất hiện từ rất sớm, từ những năm 70 và xuất hiện thường xuyên trong những series gần đây như Ultraman Off, Ultraman X. Đặc biệt là trong Ultraman Ginga, nhân vật chính đã biến thành Black King để chiến đấu. Cuối cùng là Gurichiobon Restone, một kaiju có vai trò cực kỳ quan trọng xuyên suốt của series Ultra năm nay. Restone này có mẫu tự là chữ ma trong yêu ma ma quỷ. Kaiju xương cốt này nổi bật với màu đỏ hồng trên nền cơ thể màu đen. Theo như phim thì đây chính là quái thú trong truyền thuyết của thành phố Ayaka. Kaiju này cùng với Rosso và Blue đã đâm xuống trái đất sau biến cố thiên thạch cách đây 1.300 năm trước. Tiếp ngay sau đây sẽ là các Restone thuộc dòng Gasabon. Và mỗi Restone cũng như thường lệ sẽ được chứa trong một quả trứng Gasabon như thế này. Và khi mở ra, người chơi sẽ có được một tờ catalog chú thích các Restone có trong set đó. Và kèm theo là viên Restone được đóng gói trong một bọc đen như thế này. Gasabon Restone kỳ này cũng được đóng gói rất kỹ, mỗi viên còn được quấn thêm một lớp giấy để tránh trầy xước bề mặt của viên Restone. Cá nhân mình thấy thì điều này rất là hay. Và ở Gasabon Ruby Restone 01 này, tổng cộng chúng ta sẽ có 9 loại khác nhau. Danh sách sẽ bao gồm Ultraman Taro, Ultraman Ginga, Ultraman Gaia V2, Ultraman Z Roya Mega Master và Ultraman Z Roya Mega Master phiên bản giới hạn, Ultraman Off Thunder Blaster, quái thú Tyrant, Galactron và ba tăng Seijin. Còn về sản phẩm Shokugan hay còn gọi là Candy Toy thì như thường lệ, sản phẩm vẫn luôn đóng gói trong hộp giấy. Và trên hộp ngoài tên của sản phẩm, chúng ta còn có danh sách các viên Restone nằm trong set đó. Cụ thể ở bộ 01 này ta sẽ có 8 loại Restone khác nhau, bao gồm Ultraman Taro, Ultraman Ginga, Ultraman Off Thunder Blaster, Chuckler, Galactron, Mecha Gomora, Ultraman SX và Ultraman Gaia V2. Bên trong, Restone cũng được đóng gói trong một bao bì để tránh trầy xước và có số niêm yết bên trên. Ngoài ra cũng có một viên kẹo gum đi kèm theo. Và như các bạn có thể thấy, nếu chúng ta mua cả Gasabon và Shokugan 01 thì chúng ta sẽ trùng khá các viên Restone với nhau. Do đó nhóm chỉ sàng lọc lại những viên Restone không trùng nhau để giới thiệu mà thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ đến với Ultraman Gaia V2 với mẫu tự là chữ Chi, tức là địa, đất, mặt đất, hoặc là bạn có thể hiểu là trái đất cũng được, vì đây chính là đặc trưng Ultraman Gaia bảo vệ. Do đó phía sau của Ultraman Gaia sẽ có hình ảnh của mặt đất nứt nẻ. Tiếp đến là Ultraman Z Roya Mega Master với mẫu tự Ha, tức là chữ bá trong bá vương và vương quyền. Ultraman Z với sức mạnh bá vương của King, nên phần nền phía sau lấp lánh ánh sáng đủ màu đặc trưng cho các bậc đế vương. Còn về Ultraman Z Roya Mega Master phiên bản đặc biệt, viên Restone sẽ lấp lánh kim tuyến với vành sơn màu tím. Chỉ đơn giản là hàng đặc biệt, hàng hiếm mà thôi.
Âm thanh cho ra cũng tương tự như Redstone dạng thường. Tiếp đến đó chính là Ultraman Orb Thunder Blaster, cũng với mẫu tự là chữ H. Tuy nhiên H này là trong chữ phá của phá hủy, phá hoại. Ta thấy phần background như mô tả lại cảnh Orb đã hoàn tất fusion và đọc Ultraman Orb Thunder Blaster. Tiếp theo là Tyrant với chữ Kori, tức là chữ băng trong băng đá và băng tuyết. Cho nên phần background phía sau là những tảng băng phiến đang lao tới. Đây cũng là một quái thú xuất hiện từ rất sớm, được debut lần đầu tiên trong Ultraman Taro. Sau này, Tyrant góp mặt khá nhiều trong những bộ phim phiên bản chiếu rạp, cũng như là các phần Ultra Fight trong những năm gần đây. Kaiju này cũng là sự kết hợp từ các bộ phận của những Kaiju khác nhau. Galactron Redstone với mẫu tự là Bo, tức là chữ bạo trong tàn bạo. Đây là một Kaiju mới đến từ series Ultraman Orb, và cái tên Galactron cũng bắt nguồn từ đây. Galactron là một quái thú không gian dạng robot, được tạo ra với mục đích càn quét mọi sinh vật sống có tư duy. Do đó Kaiju này không có cảm tính và càn quét mọi thứ rất tàn bạo. Các bạn có thể tham khảo điều này thông qua series Ultraman Orb cũng như là movie của Ultraman Z. Tiếp đến là Batang Seijin, cũng với mẫu tự chữ giai 3, y chang như chữ giai 3 trên Ultra 7 Redstone. Đây cũng là một nhân vật phản diện tiêu biểu cho dòng phim Ultra Series với tham vọng xâm chiếm trái đất. Seijin này cũng quá đổi quen thuộc với các fan chúng ta. Tới bây giờ thì mình vẫn chưa mường tượng ra được Batang Seijin giống con gì. Có thể là một con muỗi có càng của con tôm chẳng hạn. Tiếp đến đó chính là Chuckler với chữ cha, tức chữ tà trong tà ma tội lỗi xấu xa. Phía sau là tà khí màu tím đặc trưng cho nhân vật này. Đây vừa là bạn, vừa là đối thủ truyền kiếp của Guy Ultraman Orb, nổi bật với nụ cười quái gở và bộ giáp màu vàng đồng ở dạng margin. Tiếp đến là Mecha-Gomora Redstone với chữ Hono, tức chữ viêm trong lửa lớn. Phần nền phía sau có chi tiết ngọn lửa phập phừng. Kaiju Gomora phiên bản robot xuất hiện lần đầu tiên trong Ultra Galaxy Legend Gaiden Ultraman Zero vs Dark Love Zero. Nếu theo dõi các series gần đây thì chắc chắn các bạn sẽ bắt gặp Mecha-Gomora rất nhiều lần. Gần đây nhất chính là series năm nay Ultraman Rubu. Quái thú mang bộ giáp cực kỳ ngầu và cứng cáp, bên trong có chứa vô số vũ khí hạng nặng. Và cuối cùng là Ultraman XX Redstone với mẫu tự Niji, tức là chữ hồng trong cầu vồng, với ánh sáng 7 màu phía sau tượng trưng cho sự tiến hóa sau muôn trùng hiểm nguy của Ultraman X và Daichi, cũng chính là điểm nhấn trên bộ suit của Ultraman XX. Về phần âm thanh và đèn, khi ta gắn Ruby Redstone lên gyro thì sẽ xảy ra một trong hai trường hợp như sau. Trường hợp thứ nhất đó chính là khi chúng ta sử dụng các Redstone của Ultraman thì số sừng sẽ quyết định màu đèn mà gyro cho ra, âm thanh sẽ tương tự như nhau. Ở trường hợp thứ hai là khi chúng ta sử dụng Redstone của Kaiju thì với dạng này thì chúng ta không cần quan tâm đến số sừng làm gì cho mệt. Vì dù là một hay hai sừng thì đèn cho ra cũng chỉ là một kiểu mà thôi, âm thanh cũng sẽ tương tự nhau. Điểm đặc biệt cần lưu ý với các bạn đó chính là chỉ những Redstone Ultraman nào cho ra form của Rosso và Blue mới có sai phát chiêu thức mà thôi. Và theo những thông tin hiện tại thì chúng ta sẽ có 4 viên, đó chính là Taro, Ginga, Tiga và Victory. Còn khi sử dụng với Ruby Slugger thì lại càng đơn giản hơn rất là nhiều. Ngoại trừ 7 Redstone mà nhóm từng đề cập trong clip trước đây thì gần như tất cả các Redstone còn lại khi gắn vào Slugger đều không được đọc tên. Ta chỉ quơ vài cái là có chiêu attack là xong. Âm thanh khá là tiết kiệm. Mình sẽ minh họa thử cho các bạn xem. Như các bạn có thể thấy, khi mình gắn Tyrant Redstone vào thì Redstone sẽ không được đọc tên và chiêu cho ra sẽ là attack mà thôi. Qua đây các bạn có thể thấy rõ ràng, ngoại trừ hiệu ứng đèn bắt mắt thì có vẻ như Ruby Gyro của chúng ta khi chơi cùng với các Redstone sẽ không được nhiều âm thanh cho lắm. Loại bỏ hoàn toàn các âm thanh hiệu ứng chiêu thức so với các năm trước đây. Điều này cũng là một điểm đáng buồn cho các collector năm nay. Và trong clip đầu tiên này, bên cạnh thông tin về các viên Redstone thì nhóm sẽ tiến hành so sánh phân biệt ba loại Redstone cho các bạn xem. Ngoài phần bao bì và hình thức đóng gói khác nhau thì ba loại Redstone năm nay còn có sự khác biệt rõ ràng về chất lượng nhựa, độ trong suốt cũng như là độ sắc nét của đề can. Chúng ta có thể hoàn toàn dễ dàng phân biệt được bằng mắt thường khi để ba loại cạnh nhau. Cụ thể khi các bạn nhìn ở đây, đây chính là DX, Gasabon và Candy Toy. Đầu tiên xét về phần vành nhựa trước thì chúng ta có thể thấy ở DX vành nhựa rất là đục. Còn ở bản Gasabon phần vành nhựa nó rất là nhám. Và ở bản Candy Toy phần vành nhựa hoàn toàn trong suốt. Xét về đề can thì độ phân giải của DX là tốt nhất cho nên màu sắc sẽ rất tối. Còn ở Gasabon và Candy Toy màu sắc sẽ tươi hơn. Tuy nhiên ở Gasabon màu sắc sẽ rực rỡ hơn rất là nhiều. Thực chất thì các bạn cũng chỉ cần xem ký tự ở mặt sau là sẽ biết viên Redstone của mình thuộc loại nào liền. Ở DX
thì sẽ có ký tự là chữ B. Ở Gasabon sẽ là chữ V và ở Candy Toy sẽ là chữ C. Và đó là những điểm khác nhau cơ bản của ba loại Restore năm nay. Tuy nhiên, nếu xét về tính năng chơi thì gần như không chênh lệch nhau gì nhiều. Cả ba vẫn có lò xo ở các bắt sừng. Do đó, các bạn có thể thoải mái, yên tâm sưu tầm, không cần đắn đo nhiều về chất lượng. Điểm sáng nhất của vật phẩm sưu tầm năm nay đó chính là thiết kế tinh tế và bắt mắt. Tuy nhiên, về mặt tính năng, khi chúng ta chơi cùng với các sản phẩm DX khác lại cho ra hiệu quả không cao. Số lượng Restore bán trùng nhau ở cả ba dòng DX, Gasabon, Shokugan, Candy Toy vừa có điểm hay và vừa có điểm dở. Việc sản xuất và bán đại trà như vậy sẽ giúp cho người chơi dễ dàng mua lẻ các viên Restore mà mình thích hơn. Nhưng đối với những bạn muốn sưu tập trọn bộ hết tất cả các Ruby Restore sẽ là một điều rất là khó khăn. Và đó là những gì mà Kyo muốn giới thiệu đến các bạn ở các Ruby Restore trong clip ngày hôm nay. Mình sẽ sớm quay trở lại với các VS Vehicle trong Lupin Ranger vs Battle Ranger. Các bạn đừng quên bấm like và subscribe để ủng hộ cho nhóm nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các dự án tiếp theo của nhóm. Bye bye.